Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, ở cuối tập 238, Đường Hạo sau nhiều ngày trông ngóng, ông cuối cùng cũng xuất hiện. Thế nhưng lần này, không chỉ có Đường Hạo, hàng trăm đệ tử Hạo Thiên Tông dưới sự chỉ đạo của Đường Khiếu cũng đã có mặt ở trận chiến. Cũng bởi vậy, chiến cho lúc này đã trở nên hết sức cân bằng, trong khi những đệ tử Hạo Thiên Tông đối đầu với đội ngũ hồn sư của Vũ Hồn Đế Quốc, thì cùng lúc đó, toàn bộ đại quân Thiên Đấu Đế Quốc đều đã rút khỏi thành Gia Lăng Quan. Còn Đường Hạo, đối mặt với đối thủ khó nhằn, ông vẫn vô cùng hổ báo. Cầm Hạo Thiên Chủy trong tay, với sát khí kinh khủng, chỉ sau một đoạn thời gian lời qua tiếng lại, Đường Hạo đã ngay lập tức đánh thẳng về phía đối phương. Còn Kinh Ngạc Đấu La, thân là nhị cung phụng của Vũ Hồn Điện, với hồn lực cao tới 98 cấp, ông cũng không có yếu thế. Đối diện với Đường Hạo, con cá sấu khổng lồ của ông với khí thế uy mãnh cũng ngay lập tức đối chiến vô cùng mạnh mẽ. Tuy vậy, đến cuối cùng, chỉ sau 3 chùy đánh ra, Đường Hạo đã khiến Kinh Ngạc Đấu La mặt mày biến sắc, thân thể cứ thế bay ngược lại phía sau. Mặc dù khi đó, Kinh Ngạc Đấu La chỉ bị chấn bay ngược lại, thế nhưng sau cùng, ông vẫn phải ngầm chấp nhận thất bại. Bởi vì ông hiểu lực lượng của đối thủ càng ngày càng tăng mạnh, nếu như chiến đấu lâu dài, nhất định mình sẽ không thể chiến thắng được. Và cũng bởi vì như thế, sau một kích cuối cùng, cả Đường Hạo lẫn Kinh Ngạc Đấu La đều không tiến hành công kích tiếp. Với Đường Hạo, ông đã đạt được mục đích khi cứu được Đường Tam từ tay Kinh Ngạc Đấu La. Còn Đường Khiếu, khi ông xuất hiện, ông cũng đã giúp được hoàng đế của Thiên Đấu Đế Quốc bảo toàn được tính mạng. Với đệ tử Hạo Thiên Tông, nhờ sức mạnh của mình, họ cũng giúp được toàn bộ đại quân Thiên Đấu Đế Quốc an toàn rút lui khỏi thành Gia Lăng Quan. Có thể nói, nhiệm vụ đã hoàn thành, đại quân Thiên Đấu lúc này đã rất an toàn, không có bất cứ tình huống thương vong nào đáng tiếc. Còn ở phía bên kia, Kim Ngạc Đấu La cũng không có công kích tiếp, bởi vì mục đích của ông cùng với 6 vị cung phụng tới đây chính là bảo vệ thành Gia Lăng Quan. Chính bởi điều này, mắt nhìn thấy toàn bộ phong hào Đấu La cùng đại quân Thiên Đấu Đế Quốc rời đi, ông cùng những vị cung phụng cũng không tiến hành ngăn cản. Cũng vì thế, sau khoảnh khắc trận đại chiến giữa Kim Ngạc Đấu La cùng Đường Hạo kết thúc, chiến tranh giữa hai đại đế quốc lúc này cũng đã tạm dừng. Nhìn lại trận chiến này, cả hai bên thương vong đều không kể xiết. Lúc này đây, những thi thể đã chất thành từng đống lớn nhỏ. Với Thiên Đấu Đế Quốc, con số binh sĩ thương vong đã vượt quá 10 vạn, lực lượng hồn sư bị tử thương cùng trọng thương cũng là vô số. Còn Vũ Hồn Đế Quốc, con số binh sĩ tử vong còn muốn lớn hơn. Không chỉ vậy, hồn sư tinh nhuệ cũng tử vong không ít. Và đáng nói ở đây, bọn họ còn mất đi một vài gã phong hào Đấu La cùng với hồn Đấu La có thực lực mạnh mẽ. Đầu tiên là tông chủ Tượng Giáp Tông, Hồ Diên Chấn, kế tiếp chính là tông chủ Phong Kiếm Tông, sau đó lại là Thánh Long Đấu La, tông chủ của Thánh Long Tông. Chưa hết, sau đó, Ma Hùng Đấu La cùng Quỷ Bảo Đấu La và Thú Đồn Đấu La cũng đã bỏ mạng, đây có thể nói là những tổn thất hết sức đáng tiếc. Và không chỉ có họ, một vài gã phong hào Đấu La cùng với hồn Đấu La trong cuộc chiến này cũng đã trọng thương hết sức nghiêm trọng. Tường thành Gia Lăng Quan lúc này cũng đã bị xuyên thủng, bởi vậy lưu quân phòng ngự chính là biện pháp tốt nhất của Vũ Hồn Đế Quốc. Có thể nói, cuộc đại chiến này đã khiến máu đổ thành sông, thương vong là không thể kể xiết. Thế nhưng, cuộc chiến vẫn chưa kết thúc, ngay khi hồi phục lại trạng thái mạnh mẽ nhất, bên Thiên Đấu Đế Quốc đã liền tính toán cho trận chiến tiếp theo. Mặc dù vậy, bên phía Vũ Hồn Đế Quốc, lần này đã có tới 6 gã phong hào Đấu La có thực lực mạnh mẽ đi tới tiếp viện, mùa công kích đã không dễ dàng nữa. Theo như lời Đường Khiếu, ông cùng Đường Hạo và Kiếm Đấu La cùng Cốt Đấu La liên thủ, thực lực đã cùng 6 vị cung phụng ngang bằng. Tuy nhiên, Vũ Hồn Điện vẫn còn Thiên Đạo Lưu, người được đánh giá còn mạnh hơn cả Bỉ Bí Đông, hiện tại vẫn chưa xuất hiện. Chính bởi thế, nếu như tiếp tục tiến công, vẫn không có cách nào có thể chiến thắng. Và chỉ còn một cách duy nhất, theo như lời Đường Tam, đó chính là để anh ấy trở về Hải Thần Đảo, hoàn thành khảo hạch cuối cùng và trở thành thần. Và nghe theo ý kiến của Đường Tam, đại quân Thiên Đấu Đế Quốc đã quyết định không tấn công nữa và chờ Đường Tam thành thần trở về. Cũng bởi vậy, cuộc chiến thành Gia Lăng Quan tạm thời chấm dứt. Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.